qua đường cậu này, cậu mà đứng ra chụp nhanh nhé. Quay phim á, phải chụp hình nào. Ôi trời. Ôi trời. Ôi trời. Các bà cháu nói chuyện á. Đó. Cháu nói chuyện với bà nè. Đó. Nhìn nó như con trai vậy. Ừ, nhìn giống lắm á. Quay giống phim lắm. lên nè. Nhìn mặt bư. Giống da mà to quá. Da mà to tới rồi. Da ma to ma da. Bà ngoại mới nhuộm tóc xong rồi bắt chụp hình lên chụp hình xuống. Không, quay nó nè, nó đang mắt nó đang mở to. Tí rồi hồi đừng có chụp nó lúc nó nhắm tịt lại ngủ rồi chụp hình. Nó đang mắt như vậy thì mới chụp hình. Đó. Vậy mới chụp hình chứ. Phải không? Nhìn đây nè. Dịp trái quá. Phái quá, nhìn hoài. Mẹ bỏ nấu cơm vậy. Chắc cái thằng đấy nó bỏ nấu cơm ăn là nó nấu gì cũng khí. Việt Nam mới ăn Em thấy nhỏ kia ăn cơm. Ai cái kia ăn cơm chắc hết không? vậy hả? Nó ăn cơm. Nó khi ăn cơm. xôi người ta. Nó ăn xôi không mà. Ăn cơm, chiên cá ăn cơm. À vậy hả? Chắc nó thấy mình ăn nó cũng ăn. Thấy chiên mình Trời, cái phòng bừa bộn. Đó, bố đang nằm. Ông ngoại đang nằm bận pyjama. Nè, cười tươi lắm nè. Còn kia là bà bầu. Hết bầu rồi. bà già. Nó đang chơi vui nè. Quay nó đi, quay tiếng gì? Nó đang chơi vui. Nó đang là chơi vui. Nó đang chơi vui. Bắt nó ngồi thực hiện gò cổ nó. Ngày cũng phải cho nó chơi như vậy 3-4 lần rồi nó mới đi ngủ ngon lành. Cứ bắt nó ngủ hoài. Đúng là như vậy. Bắt một tí. Bắt tí bú. Bắt bú tí. Bắt tí giờ ngủ tiếp. Suốt ngày ngủ không cho thức dậy hết. Ừ. Bắt đầu khó chịu rồi đó. Chắc hay là bắt ấy rồi đó. Ôi trời. Chắc hay đáy dòng rồi. Bắt thay tả rồi. Thay tả hay chứ. Chắc nó không chịu bú hả? Bú không bú. Tự không cho bú bao nhiêu. Cho là phải bú tí ngay. Nó ngậm nó thành bú. Bú chứ.